Cái chén mắm chay mình đã làm xong rồi đó các bạn ha. Các bạn có thể làm để như thế này mình ăn luôn cũng được đó nghe các bạn đó. Hoặc là các bạn đem mình để cái này ha, mình để ăn được lâu ngày nha các bạn. Các bạn để vô hộp á, rồi các bạn đậy kín lại đem bỏ vô tủ ha. Hoặc là các bạn để ở ngoài cũng được. Giờ để mình chấm mình ăn thử coi nó. Này mình ăn với lại đậu bắp luộc ha các bạn. Mình chấm với những cái loại rau luộc này ha, cà tím nè, mình ăn sống á các bạn. Các bạn đừng nữa các bạn cà mà các bạn cắt ra thì mình ăn sẽ không ngon nha. Các bạn sẽ tự bẻ ra, mình ăn tự chấm á, ăn nó rất là ngon. Đây là đậu gồng nè các bạn ha. Rồi trái đậu gồng các bạn thấy tốt không? Rất là tốt luôn. Các bạn ăn với lại những cái đồ sống cũng được ha. Rau sống đồ này kia, rau này mình ăn sống á, cũng rất là ngon nha các bạn. Đó. Giờ mình sẽ chấm một miếng ha. Mình chấm với lại đậu bắp luộc nè. Chấm ăn rất là bắt á các bạn. Ăn cái món này thanh đạm ha, nhưng mà ăn rất là hao cơm nha. Rồi các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn với các bạn cái món là mắm chay nha các bạn. Cách làm mắm chay ha. Thì trước tiên thì mình sẽ có là mình làm bằng tương hột nha các bạn. Nè. Mình có đây là 200g 250g tương hột nha. Cái này tương hột này nó không có, nó có hai loại với các bạn. Một loại thì nó đỏ ha, còn loại này thì nó trắng hơn ha. Còn đây là một miếng đậu hũ non ha. Còn ở đây là mình làm mắm thì sẽ thiếu cái chao thì nó sẽ không ra mùi mắm nha các bạn. Nó sẽ không ra cái mùi mắm chay mình ha. Ở đây thì mình sẽ có là 5 cái miếng chao nè, không dùng nước nha các bạn. Đây là một muỗng hạt nêm nấm ha. Mình dùng cái muỗng này nè các bạn, mình dùng một muỗng ha. Còn ở đây là đường với lại muối nha các bạn. Và đây là 50g sả mình đã băm nhuyễn rồi nè ha. Nếu mà các bạn dùng nhiều thì các bạn xài 500g tương hột thì mình sẽ dùng 2 miếng đậu hũ non ha, và 10 miếng những viên chao này nè các bạn, thì các bạn sẽ dùng 10 miếng. Còn cái này thì hạt nêm thì các bạn sẽ sử dụng 2 muỗng. Cái đây mình chỉ dùng phân nửa thôi, cho nên chỉ dùng 250g thôi, cho nên mình chỉ dùng 1 muỗng hạt nêm thôi các bạn. Rồi giờ trước tiên thì giờ mà các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ làm nha các bạn. Giờ mình sẽ dùng cái cối này mình xay ha. Mình dùng cái cối quay sinh tố nè. Mình xay để mình xay tay thì rất là cực nha các bạn. Cà ra cũng rất là cực. Mình sẽ cho tương vào đây trước. Các bạn tương này nó có nước thì các bạn sẽ cho nó xuống trước nha. Mình dễ xay hơn ha. Bây giờ tới cái phần đậu hũ non, mình cũng sẽ cho nó vô đây luôn. Các bạn nhớ sắn nhỏ nó ra nha. Mình cắt nhỏ nó ra cũng được nữa các bạn nha. Đậu hũ non này thì các bạn mua nè, mình bóp ha. Mình bóp nhẹ cái là nó dở ra đó các bạn. Rồi bây giờ cái phần đậu hũ non mình đã cho hết vô đây. Giờ sả mình cũng sẽ cho vô đây luôn nha các bạn. Cho hết phần sả này vô đây luôn. Ở đây là mình sử dụng là nửa muỗng cà phê muối ha, và 1 muỗng cà phê đường, và 1 muỗng súp này nè các bạn. Mình sử dụng cái muỗng nhỏ này nè ha, sử dụng 1 muỗng hạt nêm luôn nha. Các bạn sẽ cho hết vào đây. Và đây là cái phần chao của mình nè, mình cũng sẽ cho vào đây luôn.
lại nắp lại, mình sẽ xay nha các bạn. Nha. Bây giờ mình xay thì nó hơi ồn nha, các bạn thông cảm nha. Cái nào thì mình cũng nhẹ thôi các bạn, cho nó đánh cho nó đều cái phần này của mình ha. Này các bạn, cái phần mình xay cái này nè ha, cho nó mịn nhuyễn như thế này nè các bạn, thấy không? Nó rất là mịn luôn ha. Rồi bây giờ mình nhưng mà tuyệt đối là các bạn không để nước vô nha. Các bạn để nước vô thì nó sẽ rất là dễ bị hỏng ha. Mình sẽ không để lâu mình ăn được. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên đây ha, để mình khử nó lại nha các bạn, để mình giữ cho nó lâu hơn ha, kiểu như mình xào cho nó chín lại á các bạn. Mình sẽ cho vô đây một ít dầu ha, các bạn cho ít dầu thôi nha, đừng có quá nhiều, một xíu dầu được à. Bây giờ để cho dầu nó nóng ha, thì mình sẽ chắc nó ra nha các bạn, chắc các phần hỗn hợp này ra. Rồi giờ dầu mình nóng rồi ha, mình sẽ chắc cái phần hỗn hợp này ra ha. Các bạn thấy nó mịn không? Nó rất là mịn luôn. Rồi bây giờ nè, mình đã chắc cho nó ra chảo rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ sơ cho nó lên ha, để các bạn để cho nó nóng lên ha. Để lửa thiệt nhỏ nha các bạn, để mấy là nó sẽ dễ bị cháy của mình đó. Cái này mình xào cái kiểu như mình nấu cho nó chín hơn đó các bạn, để mình để cho nó được lâu ha. Các bạn thấy mà nó nóng lên ha, và là nó sôi lên nữa là nó được chín, nó được rồi đó các bạn. Khi mà các bạn thấy nó hơi bốc khói lên ha, là nó được rồi đó. Giờ bắt đầu nó đã sôi rồi nè các bạn đó, giờ gì là nó đã được rồi nè, mình sẽ tắt lửa ha. Để nó sôi, mình tắt lửa rồi mà nó còn sôi ọc ha. Đó, bây giờ cái món mắm chay mình làm như thế này thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cái này các bạn có thể mình để sống như vậy mình ăn cũng được ha, hoặc là các bạn đem chưng ha, các bạn đem nấu bún mắm nè, hoặc là mình xào với lại những cái rau củ khác nha các bạn. Bạn thấy hấp dẫn ha. Rồi cái món cách làm mắm chay của mình giờ nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.